Chào mọi người khỏe không? Hôm nay tôi sẽ giới thiệu cho mọi người một loại cây ăn quả đặc biệt trong khu vườn của tôi nha. Mọi người thử đoán cây nó là cây gì nè. Đây là hoa của nó đó. Mọi người thấy đẹp không? Còn bên đây nè, nó là quả của nó nè. Chùm luôn. Nhìn phát ham chưa? Mọi người đã đoán nó ra là cây gì chưa? Nếu chưa thì hãy theo dõi clip để xem nó là cây gì nha. Vào mùa đông á, thì ngoài những cái cây họ cam quýt á, thì vườn của nhà Nghĩa còn có một cái cây rất là đặc biệt. Nó chính là cái cây loquat. Nghĩa không biết bên tiếng Việt mọi người gọi là cái gì, thì Nghĩa có tra từ điển, Nghĩa thấy là mọi người dịch nó là cái cây sơn trà. Thì đây là một cái loại cây mà Nghĩa nghĩ rất là đặc biệt, bởi vì hầu hết các loại cây ở cái xứ ôn đới này á, thì nó sẽ ra hoa vào mùa xuân, kết quả vào mùa hè, chín vào khoảng cuối hè và đầu thu, rồi sau đó thì bắt đầu là nó rụng lá, nó trở về cái trạng thái ngủ đông. Riêng cái cây loquat này á, thì nó không có như vậy. Nó đặc biệt lắm mọi người. Nó ra hoa vào cuối thu đầu đông. Nó nở bông nè, bây giờ đang giữa mùa đông nè, nó nở bông quá trời luôn nè. Rồi nó cũng đã kết trái cho mọi người thấy, nó có kết trái luôn rồi nè. Đó. Rồi cứ nó như vậy đó, và cái trái của nó sẽ chín vào khoảng giữa mùa xuân. Và Nghĩa thiết kế khu vườn của Nghĩa là Nghĩa theo cái nguyên tắc là permaculture, có nghĩa là trồng các loại cây cối làm sao mà để cho nó có thể chăm sóc lẫn nhau. Cây này nó không có ăn hiếp cây kia nhiều quá đó, và chúng ta có thể tận dụng được cái không gian mà mình có để mình trồng được nhiều loại cây. Và đồng thời á, thì những cái cây này nó sẽ cung cấp cho mình cái loại thực phẩm đó quanh năm luôn, chứ không phải là chúng ta sẽ có một cái loại thực phẩm quá nhiều vào một lúc nào đó, rồi sau đó những cái tháng khác trong năm thì chúng ta lại không có đồ ăn đó. Thế thì cái cây này là cái cây mà Nghĩa chọn về để đảm bảo rằng trong khoảng tháng 10, tháng 9, tháng 10 là nó sẽ có trái chín, hoặc là trễ lắm là tháng 11 nó sẽ có trái chín để ăn. Bởi vì bên đây á, mùa đông thì người ta có thể ăn những cái loại thực phẩm mà dự trữ từ người ta thu hoạch từ cuối hè, rồi mùa thu á, thì người ta sẽ dự trữ rồi người ta ăn trong suốt các tháng mùa đông. Mùa đông thì hầu như là rất ít có những cái loại thực phẩm để mà có thể ăn mà gọi là thực phẩm tươi á, ăn liền được. Đặc biệt là trái cây. Trái cây thì hầu như là tất cả mọi thứ đều ngủ đông hết. Riêng cái cây này thì nó lại ra quả vào mùa đông để nó chín vào khoảng đầu mùa xuân. Bên đây thì cái khoảng thời gian mà đầu mùa xuân á, người ta gọi là cái khoảng thời gian hungry gap, giống như bên mình gọi là cái thời điểm giáp hạt á, tức là những cái đồ ăn thức uống dự trữ của cái mùa vụ cũ nó hết rồi, mà cái mùa mới thì nó chưa tới đó mọi người. Đó. Thì cái cây này nó sẽ nhằm phục vụ cái mục đích đó. Khi những cái loại khác nó chưa có sẵn sàng để mà thu hoạch đó, thì nó sẽ chín trước hết. Cái trái này nó có vị của một cái quả lê chín, hoặc là một trái ổi thì là chín, nó trộn lộn lại với nhau, nó có cái vị chua chua thanh thanh giống vậy đó. Ở trong nó có mấy cái hạt. Chút xíu Nghĩa show cho mọi người coi ha. Ở trong vườn của Nghĩa thì Nghĩa có tới 2 cây loquat lận. Cái cây này thì quên tên rồi, nó chỉ biết nó là loquat thôi, không biết nó là cái loại giống gì. Thì nó cũng đang ra bông là quá trời đất bông luôn. Cây này thì Nghĩa đã trồng được 3 năm rồi. Thường á, thì cây loquat á, nếu mà mọi người mua trong Bunnings á, thì những cái cây loquat đó là người ta gieo từ hạt, và nhìn cái cây nó rất là đẹp luôn, tại vì nó là cái cây gieo từ hạt lên mà, cho nên nhìn rất là tươi tắn, rất đẹp nha. Nhưng mà nếu mọi người mua những cái loại cây như thế á, thì mọi người sẽ mất khoảng chừng 6 đến 7 năm trồng thì nó mới có trái được. Và cái cây đó thì nó rất là to, nó có thể cao lên cả chục mét ha. Còn đây thì Nghĩa chọn mua một cái cây loquat từ một cái nursery ở trên mạng tên là Jolly Fruit Nursery trên Queensland đó. Họ gửi đường bưu điện về cho Nghĩa. Và cái cây này nó không phải gieo từ hạt, mà nó được ghép cành đó mọi người. Tức là người ta cũng gieo cái hạt xong rồi người ta cắt ngang cái cây đó, người ta ghép cái chồi của cái cây mà đã có trái rồi vô. Cho nên là Nghĩa chỉ trồng có 2 năm rồi đã có trái thôi. Năm rồi đã có trái rồi. Năm nay là năm thứ 2 nè, ra bông quá trời đất luôn. Nghĩa sợ nó là nó ra bông nhiều quá, nó nuôi trái không nổi đó, chắc là Nghĩa sẽ cắt bớt. Nghĩa mua tới 2 cây lận và 2 giống khác nhau. Cái cây này thì Nghĩa mua trước, cái cây bên kia thì Nghĩa mua sau, mà cả 2 cái nó đều ra trái trên rồi. Cây này thì có vẻ như là nó ra bông muộn hơn và có quả muộn hơn so với cây bên kia. Cây bên kia thì mình nãy Nghĩa show cho mọi người thấy rồi đó, là nó đã có trái to rồi, và thậm chí có chùm nó cũng đã chuyển sang màu nó gần như chín rồi. Chút xíu Nghĩa sẽ quay phim cho mọi người coi. Còn cây này thì nó mới ra bông thôi đó. Cái mùi của nó thì thơm nhưng mà rất là nồng nặc nha.
cái kiểu giống như là cái mùi thơm của hoa sữa á, mọi người. Cho nên nếu mà người nào cảm thấy mà thích cái mùi của nó thì người ta thích, người ta nhớ cái mùi đó hoài. Còn nếu mà người nào cảm thấy mà khó chịu với nó rồi là nghe cái mùi là muốn phát bỏ chạy rồi đó. Và nói chung thì cái mùi của cái này cũng được, không có quá tệ. Nếu như mọi người sống ở Úc thì mọi người đã biết cây lê cảnh rồi đó, cái cây mà thường trồng dọc theo đường đi á, mùa xuân nó ra nở bông trắng bạc ngàn đó. Thì cái bông đó nó cái mùi gọi là kinh dị, kinh tởm nhất mình nghĩ từng thấy, mặc dù nó rất là đẹp. Còn cái này thì không, thơm hơn như thế, nó chỉ có gắt thôi. Cái cây này ngoài công dụng là cái cây cứu đói vào cái khoảng thời gian gọi là hungry gap ra, thì nó còn có công dụng khác là nó giúp cho mấy cái loại côn trùng của mọi người, đặc biệt là ong đó. Và mùa đông thì đâu có hoa gì đâu để mà nó hút mật, thì những cái cây này mà nó nở hoa đó thì nó sẽ giúp cho ong nó có đồ ăn ha, nó không nó bị chết đói. Chỉ ông no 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 no, chỉ bay đi đâu về đâu. Chị bay đi trốn, đứa nào đang hát đó? Hát giờ ẹc à, mình hát với họ. Dựa, cho bỏ ta khác họ. Mày hát cũng giờ ẹc có Soleil. Dựa mày chưa Soleil, cho mày chê ngang. Khi Nghĩa tìm được và Nghĩa mua được cây này nè mọi người, thì Nghĩa vui lắm. Tại vì trong vườn của Nghĩa thì có khá là nhiều cây mà vào mùa đông á, thì nó sẽ rụng lá hết, cho nên mùa đông thì nhìn của vườn rất là quang tàn xơ xác. Cái cây này thì nó không có rụng lá, tức là nó sẽ xanh quanh năm luôn đó. Cho nên là trồng được cây này thì nó sẽ làm cho khu vườn có vẻ tươi tắn hơn. Mặc dù là cái tán lá nó khá là lớn, nhưng mà dù sao thì Nghĩa thấy là nếu mà nó được xanh tươi quanh năm á, thì mình cũng có cảm giác là cái khu vườn có sinh khí, đúng không? Cái khu vườn của Nghĩa nó không có lớn lắm mọi người, cho nên là Nghĩa cũng không có nhiều đất đai để trồng á. Rồi cố gắng là cứ trồng được cây gì thì cứ trồng thôi, rồi tận dụng hết tất cả những khoảng không gian mà Nghĩa có để trồng ha. Cho nên là khi mà Nghĩa mua 2 cây loquat này về rồi thì tại vì cái cây phía sau đó thì Nghĩa mua trước, cho Nghĩa đã trồng xuống đất rồi. Để khi mua cây này về á thì Nghĩa không biết trồng đâu. Hết chỗ rồi, cho nên Nghĩa phải trồng trong cái chậu nè, và nó cũng ra trái quá trời luôn, rất là bất ngờ luôn á. Vì Nghĩa nghĩ là cái cây này thì chắc là chỉ có thể trồng xuống đất nó mới ra trái thôi, tại nó cũng khá lớn đó mọi người, mà không ngờ là cây này nó lại ra trái như vậy. Cái cây loquat bên đây á, thì nó đặc biệt hơn cái cây loquat ở phía sau, tại vì nó là cái cây mà Nghĩa có đọc cái mô tả là nó có thể ra trái quanh năm. Dĩ nhiên là nó có một cái vụ chính, nó ra trái rất là nhiều, nhưng mà nó cũng sẽ có những cái vụ phụ, tức là ra trái quanh năm luôn. Ví dụ khi nào nó ra tược mới thì có thể nở bông, còn đối với cây phía sau thì chỉ ra đúng một vụ thôi rồi nó sẽ hết ha. Nên là Nghĩa thích cây này. Nghĩa cũng ngán chăm sóc cây trong chậu lắm rồi, nhưng mà Nghĩa không muốn bán nó đi, tại vì Nghĩa thấy tiếc làm sao đó, công trồng chăm sóc mấy năm giờ bán cũng ổn ha. Mà lên trên Facebook Marketplace bán cây á, thì cũng nói chung cũng khá là buồn đó mọi người, tại vì mình chăm sóc cái cây của mình nó rất là kỹ rồi, bỏ hết tâm sức vào đó bán. Nhiều khi mình định giá mình bán 50 đồng một cây là mình nghĩ là nó cũng đã rẻ dữ lắm rồi. Tại vì mọi người nghĩ đi, cái cây này Nghĩa mua trên nursery rồi xong rồi bao gồm luôn cả cái tiền chuyển về đây, thì cái cây này không hề có dưới giá là 50 đâu, mà mình bán lại 50. Nó to lên cây dày, lúc mà mới mua về nó chỉ cao khoảng chừng 50 cm thôi, mà giờ nó cao cả 1,5 m đó. Nhưng mà bán mọi người còn lên trả giá lên trả giá xuống, mọi người nhìn thấy buồn lắm. Cho nên Nghĩa cũng không có muốn bán làm gì nữa, người ta không có định giá được cái giá trị của cái cây. Nghĩa cảm giác như vậy, cho nên là thôi cái để trồng đi, nếu mà lỡ giả sử như đến lúc nào đó mà nó không sống được nữa thì thôi. Hiện tại cái loquat nó cho quả như vậy nè, camera quá lạnh đi, cho nên là có nhiều đêm á, mọi thứ nó đều đông đá hết trơn luôn. Tôi lấy cái bọc trùm lên mấy quả như vậy để cho xương giá nó không có động lên đó mọi người đó, tại vì xương giá nó động lên là hư trái hết trơn à. Để tôi lột mấy cái túi ra cho mọi người coi mấy chùm quả đó nha. Mới tháng 7 thôi mà có vẻ nó muốn chín hết rồi. Tôi nghĩ chắc cũng không ngon đâu, vì thiếu nắng thì trái nó sẽ lạc nhách hoặc là chua lè. Rồi giờ tôi bọc nó lại, chứ để lát nữa tôi lu bu công chuyện tôi lại quên. Làm xong cái này á thì mọi người theo tôi ra vườn trước để xem cây loquat thứ 3 như thế nào nha. Đây là khu vườn trước nhà tôi nè. Mùa xuân, mùa hè rực rỡ bao nhiêu á, thì mùa đông nhìn tàn tạ bấy nhiêu. Cây cối rụng lá hết trơn à, nên nhìn nó rất là thảm luôn á. Nhưng mà ví không có cảnh đông tàn thì đâu thấy cảnh huy hoàng ngày xuân, đúng mọi người. Đây là khu vực mà tôi trồng cây loquat thứ 3 của tôi nè mọi người. Cây lớn tứ bề luôn. Có cái cây này tôi không biết tên, nhưng mà nó to quá rồi, rất to luôn. Tôi tỉa bớt rồi đó, mà nó rụng lá vào mùa đông, cho nên cái khu vực này nhìn bớt đẹp đi.
cho nên là tôi quyết định sẽ thay thế nó bằng một cây low watt. Và vì cây low watt của tôi á, nó được trồng ở nơi thiếu sáng, rồi nó bị mấy cây khác á, quay xung quanh nữa, cho nên là nó phát triển không có được tốt. Lá thì nhìn vẫn to nhưng mà có vẻ yếu và mỏng hơn. Còn mấy cái lá bên dưới nè, nó có dấu hiệu bị nấm bệnh rồi, nên tôi sẽ mua thuốc về phun mới được. Hy vọng là nó sẽ mau lớn to như mấy cây kế bên đấy. Còn đây là cây low watt thứ 3 của tôi nè mọi người. Cây này tôi mua trong Bunnings á. Nó được gieo từ hạt á, cho nên nó phát triển rất là cao, và nghĩ hy vọng là nó có thể cao khoảng chừng 5-6 mét gì đó ha, để nó làm cho cái khu vực này có cái màu xanh qua năm luôn đó. Nghĩa mua cây này chắc khoảng 3 năm về trước, mua được khoảng đầu chừng 1 tháng, trồng trong chậu á, nó rất là tươi nha, nhìn rất là đẹp nha. Rồi sau đó cái bị mưa đá và nó bị gãy ngang thân, rồi Nghĩa vẫn tiếp tục dưỡng nó, thì khoảng chừng 1 năm sau nữa, Nghĩa mới trồng xuống đất khoảng chừng 6 tháng thôi. Nhưng mà từ lúc mà trồng xuống đất tới giờ này, cảm giác như nó không có phát triển hơn nữa. Mọi người biết sao không? Tại vì cây này nè mọi người. Cái cây này nó rất là to ha, nó bự dữ lắm luôn, cao chắc khoảng chừng 7 mét à. Đó, cho nên là có cái rễ của nó rất là nhiều, cho nên bao nhiêu chất dinh dưỡng nhìn hút hết trơn. Mùa hè nếu mà đi ra cái khoảng sân chỗ này nè, là đất nó khô cằn hết trơn luôn, tại vì mấy cây bự nó hút hết nước á mọi người. Cho nên cây này thì nói chung là nó cũng phải chịu đựng dữ lắm nó mới phát triển được như vậy. Vậy cũng phải tưới nước cho nó nhiều, rồi bón phân cho nó, hy vọng là nó sẽ lớn mau lên để nó có thể cạnh tranh với những cây khác ha. Mấy cây low watt của tôi á, nó chưa có quả chín đâu, nhưng mà để mọi người hình dung coi cái quả chín nó ra làm sao đó, thì tôi có sử dụng một cái video tư liệu nè, trả phí nha mọi người, để mọi người xem. Mọi người thấy sao? Đẹp ghê chưa? Khi nào low watt của tôi chín á, tôi sẽ tiếp tục làm một cái clip nữa, review và nói về công dụng của nó với sức khỏe ha. Mọi người nhớ đón xem nha. Hãy cho tôi xin một like và subscribe kênh để tôi có động lực ra video tiếp nha. Tôi xin chân thành cảm ơn mọi người. Chúc mọi người vui khỏe và an yên.